Quê hương Bắc Ninh, Kinh Bắc không chỉ nổi tiếng bởi những làn điệu dân ca quan họ mượt mà đằm thắm, những lễ hội dân gian truyền thống độc đáo. Bắc Ninh còn là một trong những cái nôi văn hóa của cả nước, nơi có những làng nghề truyền thống nổi tiếng từ ngàn đời như gỗ mỹ nghệ Đồng Kỵ, gốm Phù Lãng, dệt lụa Tam Sơn, đúc đồng Đại Bái, mây tre đan Xuân Lai. Và đặc biệt là nghề làm tranh dân gian ở Đông Hồ. Làng Đông Hồ nằm bên bờ sông Đuống, xưa kia còn gọi là làng Đông Mại, về sau mới gọi là làng Mái, nay thuộc xã Song Hồ, huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh. Tên làng đã từ lâu đi vào cuộc sống tinh thần của mỗi người dân Việt Nam bằng những bức tranh dân gian nổi tiếng, đậm đà bản sắc dân tộc. Hỡi cô thắt lưng bao xanh, có về làng Mái với anh thì về. Làng Mái có lịch có lề, có ao tắm mát, có nghề làm tranh. Nàng về nàng ở với anh, cùng nhau vẽ khắc in tranh lợn gà. Đây là ngôi mộ tổ của dòng họ Nguyễn Đăng và cũng được coi là ông tổ của nghề làm tranh Đông Hồ, hiện tọa lạc cạnh đền làng thôn Đông Hồ, xã Song Hồ, huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh. Tại ngôi mộ còn có tấm bia ghi nhận công đức của con cháu có từ thời Cảnh Hưng vào khoảng thế kỷ thứ 17. Cũng theo gia phả của dòng họ Nguyễn Đăng, thì dòng họ này đã theo nghề in tranh từ thế kỷ thứ 15, tức là vào khoảng 500 năm trước đây. Như vậy có thể nói, tranh dân gian Đông Hồ đã ra đời ít nhất là từ thời Hậu Lê. Theo dòng thời gian, lịch sử của dòng tranh nổi tiếng Đông Hồ trải qua bao thăng trầm, biến cố, có lúc thịnh, lúc suy. Nhưng những giá trị tinh thần to lớn của một loại hình văn hóa dân gian đặc sắc đã giúp cho dòng tranh vẫn có thể tồn tại và phát triển cho đến tận bây giờ. Trong những năm kháng chiến chống Pháp, làng Đông Hồ cũng như bao ngôi làng khác rơi vào cảnh bom đạn, bị giặc đốt phá tan hoang. Người dân trong làng chạy loạn khắp nơi, khiến nhiều bản khắc tranh cổ bị thiêu cháy và lưu lạc. Đây là thời kỳ mà nghề làm tranh bị gián đoạn. Sau khi hòa bình lập lại, năm 1954, làng tranh được khôi phục, nhiều gia đình quay lại sản xuất tranh Đông Hồ. Có thể nói, đây là thời điểm tranh Đông Hồ phát triển khá mạnh và đạt kết quả cao. Giai đoạn từ năm 1985 đến 1990, do tác động của nền kinh tế thị trường với sự du nhập của tranh Thái, tranh Trung Quốc, cùng với đó đời sống nhân dân gặp nhiều khó khăn, dẫn đến nhu cầu thẩm mỹ của người dân thay đổi, nghề làm tranh cũng vì vậy mà gặp rất nhiều khó khăn. Nhiều người dân chuyển sang làm hàng mã, khiến nghề làm tranh tồn tại yếu ớt. Chỉ còn một vài gia đình bám trụ với nghề tranh như gia đình ông Nguyễn Đăng Chế và một vài gia đình khác. Còn đây là đình làng Đông Hồ được xây dựng vào năm 1923, một địa danh mang tính lịch sử đã chứng kiến bao thăng trầm của làng tranh. Vào những năm trước năm 1945, vốn là thời kỳ hưng thịnh nhất của làng nghề, nơi đây luôn tấp nập kẻ bán người mua. Tại đình Đông Hồ này chính là nơi giao lưu trao đổi tranh hàng năm diễn ra vào các ngày mùng 6, 11, 16, 21 và 26 tháng 12 âm lịch. Những khách hàng đến đây phần lớn là ở Nam Định, Thanh Hóa, Hà Tây, Thái Bình. Xuôi theo dòng sông Đuống, cặp bến hồ mang theo các đặc sản, sản vật của quê hương mình đến để đổi lấy tranh Đông Hồ. Họ quan niệm mua tranh về treo Tết để mang những điều tốt đẹp về cho gia đình mình. Điều đặc biệt là những người con gái đi lấy chồng làng khác sẽ không được ngồi trong đình làng bán tranh, mà phải ngồi trên bờ đê của làng. Xưa kia mỗi năm chợ tranh Đông Hồ chỉ nhộn nhịp và tấp nập nhất vào tháng Chạp, họp 5 phiên chợ tranh. Hàng nghìn, hàng vạn người dân, gia đình khắp nơi đến đây. Những người hâm mộ nghệ thuật tranh dân gian thì thích đi thăm thú, xem tranh và chảy hội xuân, tham gia vào những nét đẹp, sinh hoạt văn hóa của người dân. Bởi thế nơi đây còn lưu truyền câu ca: hỡi anh đi đường cái quan,
dừng chân ngắm cảnh mà tan nỗi sầu. Mua tờ tranh điệp tươi màu, mua đàn gà lợn, thi nhau đẻ nhiều. Người yêu và xem tranh không hiểu rõ về các công đoạn kỹ thuật làm tranh là một thiếu sót, vì công đoạn và kỹ thuật làm tranh là một trong những điểm đặc sắc nhất của dòng tranh này. Có hiểu thì mới cảm nhận sâu sắc được những nét đẹp văn hóa có 102 của nghệ thuật tranh dân gian Đông Hồ. Vốn dĩ sản phẩm tranh Đông Hồ đòi hỏi người làm tranh phải tuân thủ nghiêm các quy trình xưa, từ chất liệu giấy, pha chế màu, khuôn cổ, bột điệp, vân vân phải được đảm bảo. Tranh dân gian Đông Hồ không áp dụng chặt chẽ về cơ thể học, các nguyên tắc về ánh sáng hay luật xa gần của tranh hiện đại, mà tranh dân gian mang nhiều tính ước lệ trong bố cục và trong cách miêu tả về màu sắc. Tất cả đều sử dụng lối vẽ, đơn tuyến bình đồ để thể hiện. Do đó, xem tranh dân gian, ta thường bắt gặp cái thú vị ở những nét ngây ngô, đơn giản, nhưng hợp lý, hợp tình,